Hello anh em nhá, chiến tiếp nhá. Hôm nay mình sẽ đi cày cái map này. Cày mỗi cái mũ thôi. Nay mình bắn bằng Holly với cả E12 nhá. Hai ông cầm mà bốn vào đây ạ. Ông có ông người cầm mà bốn chán vào đây nữa thì thôi. Chịu. Lôi E12 ra trước để cho nó giảm cái thời gian mà mình đổi ba lô đi anh em ạ. Mình bắn được hai khẩu E12 chết là vừa, tự sát là vừa. Đấy, tầm này là chết là vừa này. Chưa kịp lôi ra bắn thêm một khẩu A12 nữa. Quái thường anh em lại trở về với Holly anh em ạ.
Vẫn tốt này. Phần thưởng của con chim này thì ai thích bắn thì bắn thôi, chứ còn mình là mình, nếu mà mình mà muốn đi nhanh là mình không bao giờ mình bắn. Để nó chết thì thời gian nó mới hết nhanh được. Này một con này 1 phút này. Bây giờ mình chuẩn bị đổi sang khẩu A12 này. Anh em bảo vệ con chim này chán quá.
Boss chém không mất tí máu nào nhỉ. Tầm này mở hòm thôi anh em ạ. Nào mong có được cái mũ nào. Mở cái hòm này sau đi, mở mấy hòm này trước rồi. Mở cả be này. Cái túi này. Ba lô này. AK này. Ba lô tiếp. Nhân vật. Xin cái mũ nào. Xin cái mũ nào. Xin cái mũ nào. Xin cái mũ đi. Trời ơi không cho luôn. Thôi bye bye anh em nhá.